Chiến sự Trung Đông đang khiến ngành du lịch khu vực này thiệt hại khổng lồ, tới nửa tỷ euro mỗi ngày. Căng thẳng quân sự leo thang tại Trung Đông đang khiến ngành du lịch rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng. Theo các ước tính mới nhất, khu vực này đang mất khoảng 500 triệu euro doanh thu du lịch mỗi ngày do lượng khách quốc tế sụt giảm mạnh. Nguyên nhân chính là không phận bị gián đoạn và nhiều chuyến bay bị hủy, khiến du khách e ngại đến khu vực. Trước khi chiến sự xảy ra, các tổ chức du lịch từng dự báo du khách quốc tế sẽ chi khoảng 178 tỷ euro tại Trung Đông trong năm 2026, nhưng tình hình hiện tại đã làm đảo lộn hoàn toàn triển vọng này. Không chỉ khách du lịch, các hãng hàng không, khách sạn và dịch vụ du lịch trong khu vực cũng đang chịu áp lực lớn. Nhấn follow để không bỏ lỡ các tin nóng quốc tế đang xảy ra.